Chào mừng các bạn đến với ngày học cuối cùng trong chặng đầu tiên của khóa học Perfect Slide. Như trong tiêu đề, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách tạo game tương tác trên PowerPoint. Vậy tại sao chúng ta nên làm bài thuyết trình của mình có tính tương tác? Bạn chắc hẳn không còn xa lạ gì với hình ảnh này. In retaliation, the Americans started to boycott British goods. In 1773, Americans in Massachusetts dumped a shipload of British tea into Boston Harbor. This became known as the Boston Tea Party. Một bài thuyết trình kiểu cũ với một người nói và khán giả phía dưới chỉ ngồi nghe. Diễn giả sẽ cung cấp thông tin, họ đưa ra các trang trình bày với hàng tấn văn bản và người thuyết trình nói thao thao bất tuyệt, trong khi khán giả nhìn chăm chăm vào điện thoại hay thậm chí là ngủ gật. Vậy làm sao để tránh được tình trạng ấy? Câu trả lời đó là cần thu hút được sự chú ý của khán giả. Sự tương tác là yếu tố làm cho khán giả thực sự là một phần của bài thuyết trình, bằng cách tạo ra sự kết nối giữa bạn và họ. Cảm giác gắn kết khiến họ sẵn sàng lắng nghe bạn, hiểu sâu hơn ý tưởng mà bạn trình bày. Với sự tương tác, khán giả không chỉ tập trung hơn trong bài thuyết trình mà còn lưu giữ thông tin trong thời gian dài hơn nhiều so với khi họ chỉ nghe. Chuyên gia thuyết trình Camille Gallo đã xác định rằng sự chú ý của khán giả sẽ giảm xuống 0 chỉ sau 10 phút thuyết trình của bạn. Đúng vậy, chỉ có 10 phút. Để thu hút sự chú ý của họ trở lại, Gallo khuyên bạn nên tạo những khoảng nghỉ nhẹ trong bài phát biểu của mình. Do đó, thỉnh thoảng hãy tạm dừng bài thuyết trình và tương tác với khán giả, đặt câu hỏi cho họ và kết hợp chúng trong buổi thuyết trình thông qua các game đố vui. Một số loại game phổ biến có tính ứng dụng cao trong thuyết trình tương tác có thể thực hiện trên PowerPoint như lựa chọn một hoặc nhiều đáp án đúng, nối đáp án đúng hay trò chơi ô chữ. Chúng ta cùng chơi một trò chơi nhỏ để các bạn có thể hình dung được kịch bản ứng dụng game nhé. Đây là trò chơi khá giống với chiếc nón kỳ diệu. Đây là một cụm từ gồm 12 chữ cái, chính là tên khóa học của chúng ta. Bạn sẽ có 5 giây để suy nghĩ. Bạn đoán được chữ gì rồi? Chính xác, đó là Perfect Slide. Từ một ô chữ đơn lẻ, bạn hoàn toàn có thể tạo ra thành một chùm ô chữ và phần thưởng có thể dành cho người đoán được chính xác ô chữ hàng dọc. Quả thật, game sẽ cực kỳ hữu ích để bạn lôi kéo sự tham gia, chú ý của khán giả cũng như sử dụng để tổng hợp kiến thức cho người nghe. Đặc điểm của game trong bài thuyết trình đó là sự tương tác ngẫu nhiên không tuần tự, không theo luồng định trước. Tuy nhiên, người thuyết trình vẫn có thể làm chủ được các điểm tương tác trên màn hình để điều khiển game bằng một công cụ khá chuyên sâu trong phần animation, đó là trigger. Về nguyên lý của trigger, đây là công cụ giúp người dùng đặt ra các điểm click chuột để hiệu ứng xảy ra. Từ đó, ta thấy trong game, mình có thể chọn các điểm tương tác cho việc thực hiện đáp án lúc nào. Ví dụ, với game matching, chúng ta có thể thiết lập khi bấm vào các text thì ảnh sẽ xuất hiện tương ứng. Khi nắm được công cụ này, bạn sẽ hoàn toàn làm chủ được các hoạt động trên slide cũng như có thể vận dụng để thiết kế các game theo từng bối cảnh.